Anh Đức trải lòng về tuyệt phẩm mở tỷ số trận đấu. Tiền đạo Nguyễn Anh Đức đã có những chia sẻ về bàn thắng mở tỷ số mà anh ghi được sau trận băng kết lượt đi với đội tuyển Philippines. Tiền đạo Nguyễn Anh Đức tiếp tục chứng minh giá trị của mình khi anh là người lập công mang về bàn thắng mở tỷ số cho đội tuyển Việt Nam trước đội tuyển Philippines. Sau trận đấu, cầu thủ lớn tuổi nhất của đội khách không giấu nổi niềm vui với bàn thắng đẹp mắt mà mình có được. Tôi rất vui khi lại có thêm một bàn thắng cho đội tuyển Việt Nam. Đội tuyển Philippines là một đội bóng mạnh và chúng tôi thực sự hài lòng khi có được kết quả thuận lợi ở trận lượt đi ngay trên sân khách. Anh Đức chia sẻ cảm xúc của mình. Thực ra tình huống đánh đầu của tôi là hơi rớn một chút rồi, nhưng đây là tình huống đánh đầu có chủ đích rõ ràng. Các bạn có thể quan sát thấy sau đường chuyền của Văn Hậu, tôi di chuyển xuống và không có cầu thủ nào thực sự theo sát mình, nhưng hai người đang tiến đến, vì vậy tôi lựa chọn phương án đánh đầu thẳng về phía khung thành đối phương. Lão tướng 33 tuổi tiết lộ về bàn thắng của mình. Mỗi người sẽ có một suy nghĩ khác nhau về chuyện có may mắn hay không. Ở tình huống đó tôi chỉ cố đánh đầu vào hướng thủ môn, vì đằng sau không còn đồng đội nào, anh Đức khẳng định. Tiền đạo Nguyễn Anh Đức cũng bật mí thêm một số thông tin thú vị trong phòng thay đồ của đội tuyển Việt Nam. Theo đó, huấn luyện viên Park Hang-seo không hề trách móc các cầu thủ khi để thua ngay trước khi hiệp 1 kết thúc. Ông thầy người Hàn Quốc chỉ yêu cầu anh Đức và đồng đội phải chiến đấu, phải cố gắng hơn nữa vì trận đấu còn cả 45 phút sau đó để khắc phục sai lầm. Anh Đức đang là cầu thủ ghi nhiều bàn thắng nhất của đội tuyển Việt Nam tại AFF Cup 2018 với 3 lần lập công. Trận băng kết lượt về giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Philippines sẽ diễn ra trên sân vận động Mỹ Đình vào ngày 6 tháng 12. Huấn luyện viên Mai Đức Chung, đội tuyển Việt Nam sẽ chiến thắng. Huấn luyện viên Mai Đức Chung tin rằng lối đá kiên trì mà ông Bắc đang áp dụng sẽ giúp Việt Nam đạt được mong muốn ngay trên đất bạn. Huấn luyện viên Mai Đức Chung cho rằng đây là trận đấu khó khăn của Việt Nam. Tôi đánh giá đây là trận đấu khó khăn nhất kể từ đầu giải đến giờ. Ở vòng bảng, chúng ta gặp rào cản lớn nhất là Malaysia, nhưng sự kiên định, lợi thế sân nhà và cả may mắn, cùng với đó, khả năng vào gồng chậm của người Mã là những yếu tố đưa Việt Nam vượt khó. Trận đấu này, Philippines là chủ nhà. Họ được lợi về sân bãi, và cũng có thể họ cố tình tận dụng lợi thế này để biến mặt sân xấu đi, gây ảnh hưởng lớn đến sở trường đá kỹ thuật của chúng ta, mà bắt chúng ta phải chơi không chiến theo ý đồ của họ. Nhưng tôi tin ông Bắc không hề e ngại. Vì sao? Tôi xin giải thích thế này. Thứ nhất, dưới hàng thủ, các hậu vệ của ta không ngại tranh chấp bóng bổng. Văn Hậu, Duy Mạnh, Quế Ngọc Hải đều là những người có thể hình và khả năng không chiến cực tốt. Sự bọc lót của hàng thủ hiệu quả thế nào? Thống kê đã nổi bật lên rồi, khi chúng ta chưa từng bị thủng lưới tại AFF Cup. Trên hàng công, hạt nhân lối đá không chiến của chúng ta đều là những người giỏi đánh đầu, đó là Anh Đức, là Tiến Linh hoặc Đức Trinh. Còn hai bên cánh thì toàn những cầu thủ lắt léo, sẵn sàng khoét sâu xuống biên đối thủ để tạt vào trong. Tôi chỉ hơi e ngại khu trung tâm hàng tiền vệ. Nếu sân xấu thì những người được giao nhiệm vụ nên đá điểm vào vị trí chiến thuật cho đồng đội chạy để đảm bảo an toàn, chứ không nên phối hợp nhỏ. Tôi dự đoán rằng ông Bắc sẽ gây bất ngờ cho Philippines về cách dùng người ở khu trung tâm hàng tiền vệ. Có thể Huy Hùng sẽ được đá chính nếu hồi phục hoàn toàn chấn thương, bởi cầu thủ này là người kinh nghiệm nhất, lại có khả năng phòng thủ tốt và đá ít chạm đơn giản nhất trong số các tiền vệ. Nói về Philippines, ông Trung đánh giá lực lượng của họ không tốt bằng những quân bài mà huấn luyện viên Bắc đang sở hữu. Tôi được biết, Philippines thiếu ít nhất 5 người chính thức. Vì những lý do khác nhau, nhưng theo tôi đánh giá, cho dù họ có đầy đủ đi chăng nữa, thì Việt Nam vẫn sở hữu chất lượng đội hình tốt hơn, đồng đều hơn. Philippines không có tính gắn kết cao, vì các cầu thủ tứ phương được lắp ghép khá muộn, chỉ đến khi sát giải họ mới trở về cống hiến. Còn Việt Nam hơn hẳn ở chỗ, lứa cầu thủ này đã chơi bóng với nhau rất lâu và được kết hợp khéo léo, hài hòa bởi ông Bắc. Lối đá của chúng ta khó đoán hơn đội bạn, cũng vì nhân sự tốt hơn. Còn Philippines mạnh ở chỗ đá giáp, áp sát quyết liệt, nhưng hàng công của họ không sắc sảo. Nếu chúng ta cứ giữ vững lối đá kiên trì dưới thời ông Bắc, nhường cho họ lên tấn công, thì khi ấy họ sẽ hở sườn và chúng ta mới là người chiến thắng. Cơ sở để tôi tin vào một trận thắng của chúng ta là sự vững chắc ở hàng thủ, tiếp theo khả năng đột biến, tiếp đạn ở hàng tiền vệ rất tốt ở những tình huống phản công. Tôi tin rằng chúng ta sẽ thắng 2-0 hoặc 2-1, huấn luyện viên Mai Đức Chung nhận định. Phiến ngọc nguyên khối, giá 2,6 tỷ,
đẹp hiếm có ở Yên Bái. Cũng tại triển lãm Sinh vật cảnh thủ đô, một phiến ngọc nguyên khối được trưng bày, thu hút sự chú ý của khách tham quan. Khối sập đá ngọc nguyên khối này thuộc sở hữu của anh Nguyễn Văn Việt, sinh năm 1981, Văn Chấn Yên Bái. Anh Việt cho biết đây là ngọc serpentine được khai thác trên núi đá tại suối Giàng, Văn Chấn. Theo đó, phiến ngọc nặng 16 tấn, dài 3,24 m, rộng 2,1 m và dày khoảng 0,6 m. Có giá vào khoảng 2,6 tỷ đồng. Tác phẩm được đánh giá là một trong những khối ngọc tự nhiên có kích thước lớn, đường vân đẹp, hiếm có ở Việt Nam. Ngọc serpentine trong tự nhiên không phải là hiếm, tuy nhiên để tìm thấy một tấm ngọc có kích thước lớn, vuông vắn, đường vân đẹp lại không bị lỗi hỏng như trên là rất hiếm có, anh Việt nói. Theo anh Việt, ngoài đường vân đẹp, ngọc serpentine còn được nhiều người ưa chuộng bởi ý nghĩa phong thủy mà nó mang lại. Chúng thường được chế tác thành đồ trang sức, bàn ghế, tỳ hưu, các vị Phật, Bồ Tát, biểu tượng cho sự may mắn, an lành và sung túc. So với các loại đá ngọc khác, serpentine có ưu điểm là bề mặt bóng đẹp, mịn, đường vân nổi mềm mại. Ngoài kích thước lớn, điểm độc đáo của phiến ngọc là những hoa văn đẹp, nổi 3D mềm mại và nước ngọc trong xanh. Để vận chuyển được tấm ngọc này xuống Hà Nội, anh Việt phải thuê xe cẩu 25 tấn với chi phí gần 150 triệu. Trước sự độc đáo của tấm ngọc, nhiều người đã hỏi mua và trả giá cao nhưng anh Việt vẫn chưa đồng ý sang nhượng do chưa đạt được mức giá như mong muốn. Chịu động 4.0 cây cú vì chó nhà trúng bại chết, gia chủ đầu tư hẳn bằng LED để khẩu nghiệp với láng giềng. Đây chắc chắn là câu chuyện về chủ đề tình làng nghệ xóm, ly kỳ, kịch tính và tốn điện nhất mà bạn từng biết. Mới đây trên mạng xã hội xuất hiện hình ảnh về một chiếc biển đèn LED có 102 thu hút sự quan tâm của đông đảo cư dân mạng. Chiếc biển này độc đáo ở chỗ, nó không hề quảng cáo bất cứ mặt hàng nào mà được gia chủ dùng thay khẩu nghiệp gửi tới những người hàng xóm. Giờ là thời đại 4.0 rồi, cái gì cũng đổi mới, chữ động cũng phải đổi mới.
Theo thông tin được chia sẻ trên mạng xã hội, gia đình treo biển đèn LED nói trên vốn có nuôi 2 con chó khá dữ nhưng lại thường xuyên thả rong và cắn người vài lần. Hàng xóm có răng nhắc nhở nhưng gia chủ tuyệt nhiên không tiếp thu, thế là cả xóm tổ chức họp bàn rồi đi đến quyết định đánh bả. Cay cú mà không làm gì được vì chẳng chỉ mặc đặt tên được thủ phạm, gia đình này mới lắp cái biển khẩu nghiệp nói trên để chửi hàng xóm cho bỏ tức. Nội dung dòng chữ trên tấm biển có đôi chỗ không được phù hợp nên không tiện trích dẫn ở đây, nhưng bạn có thể đoán được đúng không? Đại loại là chữ đỏng. Đây là câu chuyện tình làng nghĩa xóm cay độc và tốn điện nhất mà người viết bài này từng được biết. Hàng xóm láng giềng không cần phải lúc tối lửa tắt đèn nào cũng có nhau, nhưng căng thẳng đến mức chửi không ngại tốn kém như cái xóm này thì quả là xưa nay hiếm. Xem cái biển mà không biết nên cười hay khóc nữa, cả xóm hò nhau đánh chết chó của một nhà, nghe đã say say. Đến lượt ông nạn nhân đã chết 2 con chó mà vẫn không ngại bỏ thêm tiền mua cái biển chỉ để chửi cho sướng mồm, không còn gì để nói. Facebook Hoàng Tuấn bình luận: đúng là thế giới muôn màu, thứ gì cũng có, điều gì cũng có thể xảy ra. Hóng xem cả xóm có góp tiền mua cái biển to hơn để phản Jimmy không nào. Facebook Quỳnh Dương thêm vào.